Đây ăn bún xương của em nha mọi người. Đó, tối nay ăn một tô bún xương. Đây, tô bún xương nha, xương heo, bánh chả cá Nha Trang nha mọi người. Đó, ớt xay nha mọi người. Rồi mời mọi người nha. 1, 2, 3 vô. Chả cá chấm với tương ớt y bàn nha mọi người. Ngon.